Chào tất cả các bạn. Bò tót tên tiếng Anh đọc là Gaur là một loài động vật có vú guốc trắng thuộc họ trâu bò. Chúng có lông màu sẫm và kích thước rất lớn, sinh sống chủ yếu ở vùng đồi của Ấn Độ, Đông Á và Đông Nam Á. Hãy cùng mình tìm hiểu về loài vật này nhé. Chúng còn được gọi là bò rừng bison Mã Lai hay bò rừng bison Ấn Độ. Dù trên thực tế, chúng không hề có quan hệ gần gũi với loài bò rừng bison ở châu Âu và Bắc Mỹ. Chúng đã được liệt kê là loài dễ bị tổn thương trong sách đỏ IUCN kể từ năm 1986. Số lượng toàn cầu được ước tính tối đa là 21.000 cá thể trưởng thành vào năm 2016. Chúng đã giảm hơn 70% trong 3 thế hệ gần đây và có lẽ đã tuyệt chủng ở Sri Lanka và Bangladesh. Trong các khu vực được bảo vệ tốt, số lượng chúng ổn định và ngày càng tăng. Tại Việt Nam, bò tót được người dân tộc thiểu số gọi là con Min hay Minh, nghĩa là trâu rừng, do chúng có hình dáng tương tự loài trâu. Chúng là loài lớn nhất trong tất cả các loài họ trâu bò trên thế giới, to lớn hơn cả trâu rừng châu Á và bò bison châu Mỹ. Một con bò được trưởng thành thường nặng hàng tấn. Bò tót có thể sinh sống ở dạng hoang dã hay đã được con người thuần hóa. Các nhóm hoang dã và các nhóm đã được thuần hóa đôi khi được phân ra thành các nhóm riêng biệt. Với bò tót hoang dã được gọi là Bos gaurus, còn bò tót thuần hóa là Bos frontalis. Trong truyền thông và thông tục, người Việt thường gọi giống bò đấu Toro Bravo, tức bò tót Tây Ban Nha, là bò tót. Nhưng thực ra Toro Bravo không phải là loài bò tót mà là một giống bò nhà được lai tạo. Về đặc điểm sinh học, quan sát từ phía trước thì bò tót nhìn giống như trâu và phía sau thì giống như bò. Bò tót là loài vật có tầm vóc khổng lồ. Tại Ấn Độ và Mã Lai, bò tót được xem là biểu tượng của sức mạnh và sự cường tráng. Một con bò được trưởng thành cao trung bình 1,8 đến 1,9 m, dài trung bình khoảng 3 m. Khối lượng trung bình của phân loài bò tót Ấn Độ vào khoảng 1,3 tấn, bò tót Mã Lai khoảng 1 tấn và bò tót Đông Dương nặng 1,5 tấn. Những con to có thể cao tới 2,1 đến 2,2 m, dài 3,6 đến 3,8 m và nặng hơn 1,7 tấn. Với vóc dáng này, bò tót là loài thú lớn thứ 3 về chiều cao, chỉ xếp sau hươu cao cổ và voi. Chúng cao hơn cả 5 loài tê giác. Về trọng lượng, bò tót đứng thứ 4 trên cạn sau voi, tê giác và hà mã. Con cái thấp hơn con đực khoảng 20 cm và nặng khoảng 60 đến 70% khối lượng con đực. Bò đực có màu đen bóng, lông ngắn và gần như trụi hết lông khi về già. Bò cái có màu nâu sẫm. Những cá thể sống ở địa hình khô và thưa còn có màu hung đỏ. Bò đực và cái đều có sừng. Sừng to, chắc và uốn cong về phía trước. Chiều dài trung bình của sừng thường từ 80 đến 85 cm ở bò đực. Sừng bò cái ngắn hơn, nhỏ hơn và uốn cong hơn. Trên trán giữa hai gốc sừng là một chỏm lông, thường có màu vàng. Mũi sừng có màu xanh xám, chuyển dần sang xám đen rồi đen bóng ở những chú bò già. Gốc sừng có màu xám đen và có những lằn rãnh nằm ngang gọi là răng. Phần giữa gốc sừng và mũi sừng có màu vàng nhạt. Đuôi chỉ dài ngang đến khuỷu chân sau. Ở cả 4 chân từ khuỷu chân trở xuống có màu trắng, trông giống như đi tất trắng. Con đực còn có một đường cơ bắp chạy dọc sống lưng đến trên bả vai và một cái yếm lớn trước ngực tạo ra một dáng vẻ rất dũng mãnh. Về mặt di truyền, trước đây người ta cho rằng chúng có quan hệ họ hàng gần với trâu, nhưng các phân tích gen gần đây cho thấy chúng gần với bò hơn. Phép lai giữa chúng với bò nhà có thể tạo ra con lai có khả năng sinh sản. Người ta cho rằng họ hàng gần nhất của chúng là bò Banten. Về tập tính, trong tự nhiên bò tót sống thành từng đàn từ 8 đến 10 cá thể. Những con bò đực già thường sống đơn độc hoặc hợp với nhau thành từng nhóm nhỏ. Bò tót thích ăn lá non, mầm tre non, cỏ non mới mọc ở nương rẫy cháy. Thời gian mang thai khoảng 9 tháng, đẻ mỗi năm một lứa, mỗi lứa một con. So với bò rừng bison thì bò tót dữ hơn, nguy hiểm hơn cho người. Khi bị bắn, bò rừng bison phân tán chạy trốn, nhưng bò tót sẵn sàng tấn công lại kẻ thù. Bò tót khá hung dữ, chúng hay hút tung những chướng ngại vật và có thể hút chết người. Một số con bò tót còn mò về giao phối với bò nhà. Năm 2008, tại Việt Nam, người dân địa phương phát hiện con bò tót đực cường tráng từ Đại Ngàn về làng, đuổi theo những con bò cái nhà ở khu vực nương rẫy dưới chân núi Tà Nin. Đến mùa động dục, con bò đó lại mò về. Nó sẵn sàng chiến đấu với đối thủ là những chú bò đực nhà đi chung bầy. Nó đã hạ gục 7 con bò đực trưởng thành. Vâng, có khi thanh niên này đánh không lại mấy con cùng loài nên phải quay về tìm giống bò khác nhỏ hơn để đánh thắng. Khá là ăn gian. Nó đã cho ra đời hơn 12 con bò tót lai vượt trội về thể trọng và có các đặc điểm riêng về lông, sừng. Kiểu thần rớt đi ủn ỉn với con người tạo ra bán thần đó mọi người.
Về kẻ thù trong tự nhiên. Do kích thước và sức mạnh của chúng, bò tót có rất ít kẻ thù tự nhiên ngoại trừ con người. Báo hoa mai, đàn chó hoang và cá sấu Murger lớn đôi khi tấn công những con bê không được bảo vệ hoặc những con không khỏe mạnh. Chỉ có hổ và cá sấu nước mặn được báo cáo là có thể giết bò tót trưởng thành. Tuy nhiên, môi trường sống và phân bố của bò tót và cá sấu nước mặn hiếm khi trùng lặp trong thời gian gần đây do phạm vi phân bố của cả hai loài ngày càng giảm. Phải là một con cá sấu được trưởng thành dài hơn 3,7 m và nặng hơn 300 kg để thực hiện một cuộc tấn công thành công vào những con bò tót trưởng thành khỏe mạnh. Hổ thì săn bò tót non hoặc ốm yếu, nhưng cũng có thể giết chết những con bò đực khỏe mạnh nặng ít nhất 1 tấn. Video một con hổ giết một con bò tót cái được ghi lại trong khu bảo tồn hổ Bandipur vào tháng 10 năm 2013. Khi đối đầu với hổ, các thành viên trưởng thành của đàn bò tót thường tạo thành một vòng tròn bao quanh những con non và trẻ dễ bị tổn thương, che chắn chúng khỏi con hổ. Vì hổ phụ thuộc vào các cuộc tấn công phục kích, khi săn con mồi lớn như bò tót, chúng hầu như sẽ luôn bỏ cuộc đi săn nếu bị phát hiện và gặp bò tót theo kiểu này. Một đàn bò tót ở Malaysia đã vây lấy một con bê bị hổ giết chết và ngăn nó đến gần xác con vật. Bò tót có khả năng đuổi theo và giết chết hổ để tự vệ. Một con hổ cái già ở khu bảo tồn hổ Navegaon, Nagazira dường như đã chết sau khi bị một con bò tót tấn công. Bò tót khá dữ nhưng không hung dữ với con người bằng trâu nước hoang dã. Về hệ sinh thái và hành vi. Nơi bò tót không bị quấy rầy thì chúng sẽ vẫn hoạt động ban ngày. Ở các khu vực khác, chúng chủ yếu sống về đêm do sự khai thác rừng của con người. Ở miền Trung Ấn Độ, chúng hoạt động mạnh nhất vào ban đêm và hiếm khi được nhìn thấy ngoài trời sau 8 giờ sáng. Vào mùa khô, các đàn gia súc tập trung lại và sinh hoạt trong những khu vực nhỏ, nhưng sẽ phân tán trên các ngọn đồi khi mùa mưa đến. Trong khi đó, do nước khan hiếm nên bò tót chỉ dùng nước để uống. Chúng dường như không tắm hoặc đầm trong nước. Vâng, rất biết cách tiết kiệm nước. Tuy nhiên là người chúng ta không nên học theo mà phải tắm rửa thường xuyên nhé. Vào tháng 1 và tháng 2, bò tót sống thành đàn nhỏ từ 8 đến 11 cá thể. Trong số đó chỉ có một con bò đực duy nhất. Vào tháng 4 hoặc tháng 5, nhiều bò đực có thể tham gia vào đàn để giao phối. Và các bò đực này có thể di chuyển từ đàn này sang đàn khác. Mỗi con giao phối với nhiều con cái. Vào tháng 5 hoặc tháng 6, chúng rời đàn và có thể chỉ tạo thành đàn bò đực hoặc sống đơn lẻ. Các đàn đi lang thang 2 đến 5 cây số mỗi ngày. Mỗi đàn có một phạm vi hoạt động riêng và đôi khi các đàn nhỏ có thể tập hợp thành đàn lớn đến 50 con hoặc hơn. Về phân bố và sinh cảnh. Bò tót đã từng phân bố trên khắp lục địa Nam và Đông Nam Á, bao gồm Việt Nam, Campuchia, Lào, Thái Lan, bán đảo Malaysia, Myanmar, Ấn Độ, Bangladesh, Bhutan, Trung Quốc và Nepal. Ngày nay, phạm vi của loài này bị chia cắt nghiêm trọng và nó đã tuyệt chủng ở Sri Lanka. Bò tót chủ yếu sống trong các khu rừng thường xanh, rừng bán thường xanh hoặc rừng rụng lá ẩm, nhưng cũng xuất hiện ở các khu rừng rụng lá ở biên giới lãnh thổ của chúng. Môi trường sống của bò tót được đặc trưng bởi những vùng rừng rộng lớn, tương đối ít bị xáo trộn, địa hình đồi núi ở độ cao từ 1.500 đến 1.800 m, sẵn có nước và lượng thức ăn dồi dào ví dụ như cỏ, tre, cây bụi và cây cao. Bò tót là một loài, tuy nhiên loài này còn chia ra các phân loài. Bò tót Đông Dương có mặt ở Myanmar và Trung Quốc, Việt Nam, Lào và Campuchia. Đây là phân loài bò tót có tầm vóc to lớn nhất, nhưng đáng tiếc cũng là giống bò tót bị tàn sát nhiều nhất. Nó nặng ngang ngửa một con hà mã. Một con đực lớn có thể cao tới 2,2 m và nặng trên 2 tấn. Hiện nay tại Việt Nam chỉ còn khoảng 300 con bò tót, phân bố chủ yếu tại vườn quốc gia Mường Nhé ở Điện Biên, vùng rừng núi Tây Nguyên, vườn quốc gia Chư Mon Ray Kon Tum, vườn quốc gia Cát Tiên, Lâm Đồng và sân bay Phú Bài ở Huế. Tuy nhiên, những đàn bò tót này đang đứng trước hiểm họa diệt chủng cao do rừng bị chặt phá và nạn săn trộm thú quý. Phân loài bò tót Ấn Độ, còn gọi là bò rừng bison Ấn Độ, là phân loài phổ biến nhất, phân bố tại Ấn Độ và Nepal, Bhutan. Rất to lớn, con đực có thể nặng tới 1,7 tấn, tuy nhiên vẫn nhỏ hơn bò tót Đông Dương. Sừng chúng cong hơn sừng bò tót Đông Dương. Bò tót Thái Lan và Malaysia. Đây là phân loài bò tót nhỏ nhất, bò đực không có yếm trước ngực. Bò tót thuần hóa hay bò tót nhà có thể là con lai giữa bò tót và bò nhà, vẫn có khả năng sinh sản. Những sự thật thú vị về bò tót. Bò tót có một vùng hõm sâu trên trán và một đường gờ chạy qua giữa các sừng.
Chúng có đôi tai lớn trông rất nổi bật trên cái đầu đồ sộ. Mỗi nhóm bao gồm một con đực và một con cái thống trị. Chúng sống theo kiểu mẫu hệ, có nghĩa là nhóm được lãnh đạo bởi một con cái. Bò tót là những động vật có lãnh thổ riêng và mỗi nhóm sẽ cần một khu vực rộng khoảng 50 km². Chúng tạo ra nhiều loại âm thanh để giao tiếp, sẽ phát ra những tiếng gầm gừ the thé khi cần cảnh báo cả nhóm về mối nguy hiểm tiềm tàng. Chúng tạo ra những âm thanh gầm rú trong mùa giao phối để cố gắng thu hút bò cái. Chúng nổi tiếng là rất nóng tính. Ngay cả khi vô cớ, bò tót có thể tấn công và gây thương tích chết người bằng sừng của mình. Sự thống trị giữa các con đực được xác định bởi kích thước của chúng. Con đực lớn nhất có cơ hội giao phối với tất cả những con cái trong cùng một đàn. Chúng có thể sống đến 30 năm trong điều kiện nuôi nhốt. Một con bò con mới sinh trung bình sẽ nặng khoảng 2-3 kg, được cai sữa khi chúng được khoảng 9 tháng tuổi. Bò tót trưởng thành với giới tính khi chúng được 2 đến 3 tuổi. Từ 12 đến 15 tháng sau sinh, bò tót cái có thể sinh con trở lại. Video của mình đến đây là hết. Cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt.